tiếp tục diễn biến nảy lửa ở chiến địa Bakhmut, tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Theo thông tin từ tình báo Anh, Nga đang thay đổi chiến thuật khi tăng cường sử dụng lực lượng bộ binh, triển khai mạnh các cuộc giao tranh cận chiến với Ukraine tại đây. Nguyên nhân do đâu? Trong khi đó, hoạt động sơ tán dân thường ở Bakhmut tiếp tục được phía Ukraine khẩn trương thực hiện, nhưng tốc độ đang rất chậm. Không chỉ Bakhmut, nhiều thị trấn, thành phố thuộc tỉnh Donetsk hiện đã bị san bằng sau những cuộc giao tranh nảy lửa. Thực trạng này được chứng thực qua những bức ảnh đầy ám ảnh tại thị trấn Marinka do Ukraine và hãng tin AP đăng tải mới đây. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, phi công Ukraine đến Mỹ tham gia khóa huấn luyện sử dụng máy bay chiến đấu F-16. Liệu đây có phải là dấu hiệu sớm cho thấy Washington sắp thay đổi lập trường và sẽ cung cấp các chiến đấu cơ cho quốc gia đồng minh Đông Âu? Một số thông tin nổi bật khác về xung đột Nga-Ukraine. Thủ tướng Đức nói Trung Quốc đã hứa sẽ không cung cấp vũ khí cho Nga. Trong khi đó, Hungary cho rằng lệnh trừng phạt vô ích với Nga, châu Âu đã quá cuốn theo tâm lý chiến tranh. Các tin tức đáng chú ý trên thế giới. Trung Quốc đề cao việc xây dựng nhà máy điện hạt nhân trong khu vực nội địa. Hình ảnh lính Mỹ học Muay Thái ở Thái Lan. Ấn Độ nhập khẩu dầu Nga ở mức kỷ lục. Đức Giáo hoàng Francis kêu gọi ngăn chặn vấn nạn buôn người ở Địa Trung Hải. Thủ tướng Hy Lạp mong người dân tha thứ sau thảm kịch đường sắt. Giải vô địch đua ngựa Libya trở lại sau 13 năm gián đoạn. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng tìm hiểu ý nghĩa đặc biệt đằng sau bông hoa bách hợp khổng lồ được làm bằng lon thiếc ở Mexico. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 6 tháng 3. Như thường lệ, vào đầu chương trình sẽ là những cập nhật đáng chú ý về diễn biến trên chiến trường Đông Âu. Trước tiên là tại khu vực Bakhmut, tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Trong bản báo cáo mới đây, tình báo Anh cho biết các lính dự bị của Nga đã được lệnh tấn công một chốt phòng thủ của Ukraine với súng và xẻng. Theo Bộ Quốc phòng Anh, những chiếc xẻng này nhiều khả năng là MPL-50 được thiết kế vào năm 1869. Có chiều dài khoảng 50 cm với phần cán gỗ nhẹ và phần lưỡi nặng rộng 15 cm. Công cụ này có thể dùng để đào công sự hoặc đấu tay đôi. Tình báo Anh khẳng định đây là bằng chứng cho thấy lực lượng Nga đang thay đổi chiến thuật tại Bakhmut. Họ tăng cường giao tranh cận chiến khi thiếu đạn dược trầm trọng. Hiện Nga chưa phản hồi về thông tin trên. Khi các cuộc giao tranh ngày càng khốc liệt, Ukraine đã tiến hành sơ tán dân thường khỏi Bakhmut. Tuy nhiên, hoạt động này đang gặp khó khăn và diễn ra rất chậm. CNN dẫn lời Phó thị trưởng Bakhmut Oleksandr Marchenko cho biết họ chỉ đưa được 5 đến 10 người ra khỏi thành phố mỗi ngày, giảm mạnh so với con số 600 trong thời gian cao điểm trước đó. Theo vị này, lực lượng Nga đã không kích, nã pháo và súng cối vào mọi nơi trong thành phố, khiến quân đội Ukraine rất khó tiếp cận được những người dân bị mắc kẹt. Ông Marchenko cho biết thêm, hiện còn khoảng 4.000 đến 4.500 người còn ở Bakhmut. Hiện nay, giao tranh vẫn đang diễn ra dữ dội cả trong và quanh thành phố Bakhmut, khi lực lượng Nga liên tục giành được lợi thế và một số thắng lợi ở chiến địa này. Có thông tin cho rằng Ukraine đang chuẩn bị rút quân khỏi đây. Tuy nhiên, ông Serhiy Chevati, phát ngôn viên các nhóm tác chiến phía đông của quân đội Ukraine, cuối tuần qua khẳng định quân đội Ukraine chỉ đang luân chuyển có kế hoạch và có kiểm soát các vị trí chiến đấu ở Bakhmut. Tuy nhiên, tướng Richard Danat, cựu chỉ huy quân sự hàng đầu của Anh nhận định rằng quân đội Ukraine nên rút lui về một tuyến dễ phòng thủ hơn ở Bakhmut. Vị tướng đồng thời khẳng định thành phố này không quá quan trọng về mặt chiến lược đối với Ukraine. Về phía Nga, nếu giành được Bakhmut, điều này sẽ là bàn đạp giúp họ giành quyền kiểm soát toàn bộ vùng Donbass, một trong những mục tiêu quan trọng nhất của chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Không chỉ Bakhmut, nhiều thị trấn, thành phố khác của tỉnh Donetsk cũng chứng kiến các cuộc giao tranh khốc liệt. Vừa qua, Bộ Ngoại giao Ukraine đã đăng tải trên Twitter hôm 5 tháng 3 những hình ảnh mô tả rõ sự thảm khốc của chiến tranh ở khu vực này. Thị trấn Marinka của tỉnh Donetsk qua ảnh do Ukraine cung cấp bị tàn phá nặng nề. Bộ Ngoại giao Ukraine đã dùng từ san bằng để nói về sự khủng khiếp này. AP cũng đăng tải những hình ảnh tương tự được chụp bằng máy bay không người lái. Hãng tin đồng thời dẫn lời cảnh sát trưởng Marinka, ông Artem Stru cho biết thị trấn đã bị phá hủy hoàn toàn. Toàn bộ người dân được sơ tán vì nơi đây không còn là nơi để sống. Người này cáo buộc lực lượng Nga đã hủy hoại mọi thứ, không chỉ để đánh bại quân đội Ukraine mà còn hủy diệt sự sống. Nga chưa bình luận về những hình ảnh và phát biểu trên.
Cũng trong ngày 5 tháng 3, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã vinh danh những người lính chiến đấu trong trận chiến đầy đau đớn và khó khăn ở khu vực tiền tuyến Donbass, miền đông của đất nước. Phát biểu của ông được đưa ra sau khi Bộ Tổng tham mưu Ukraine báo cáo rằng lực lượng nước này đã chống lại hơn 130 cuộc tấn công của lực lượng Nga vào một ngày hôm trước, bao gồm ở các khu vực như Kupiansk, Liman, Bakhmut hay Avdiivka. Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết vào hôm 5 tháng 3 rằng quân Nga đang tiếp tục cố gắng bao vây Bakhmut. Phát biểu vào hôm 5 tháng 3 vừa qua, ông Zelensky nói, tôi muốn bày tỏ kính trọng đối với sự dũng cảm, sức mạnh và sự kiên cường của những người lính chiến đấu ở Donbass. Đây là một trong những trận chiến khó khăn nhất. Ông Zelensky cho biết quân đội Ukraine đã đẩy lùi các cuộc tấn công, phá hoại các căn cứ của lực lượng Nga, đồng thời bảo vệ biên giới và các thành phố. Nhưng vào hôm 4 tháng 3, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Mỹ đã cảnh báo rằng các tuyến tiếp tế của Ukraine tới Bakhmut đang bị thu hẹp. ISW cho biết Nga có thể đã có ý định bao vây lực lượng Ukraine ở Bakhmut, nhưng Bộ Chỉ huy Ukraine đã phát đi tín hiệu rằng họ có thể sẽ rút quân vì mạo hiểm để bị bao vây. Một số thông tin đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Theo thông tin mới đây từ NBC News, hiện các phi công Ukraine đang được đánh giá tại Mỹ xem họ sẽ cần phải mất bao lâu để hoàn thành khóa huấn luyện sử dụng máy bay, bao gồm cả việc sử dụng máy bay chiến đấu F-16. Dẫn lời các quan chức, hãng tin này cho biết phi công đang được đánh giá ở Tucson, Arizona và các phi công khác có thể đang trên đường đến. CNN cũng đưa tin rằng các phi công Ukraine đã có mặt ở Arizona để tham gia các hoạt động huấn luyện trong chương trình trao đổi quân sự giữa Mỹ và Ukraine. Theo báo cáo mới đây từ một quan chức Mỹ, các phi công Ukraine đang được huấn luyện để có thể lái những chiếc F-16 thế hệ thứ tư ở Arizona. Sự kiện huấn luyện này nhằm hỗ trợ các phi công Ukraine chiến đấu hiệu quả hơn, cũng như chỉ dẫn cho họ về cách phát triển khả năng chiến đấu của mình. Tuy nhiên, quan chức này nói thêm, không có thông tin nào về việc cung cấp F-16 cho Ukraine. Chính phủ Ukraine từ lâu đã kêu gọi phương Tây gửi các máy bay chiến đấu tiên tiến để thay thế các máy bay thời Liên Xô mà nước này đang vận hành. Nhưng cho đến nay, các nước vẫn từ chối yêu cầu này. Trong chuyến công du tới Anh, Pháp và Bỉ trong tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhắc lại lời kêu gọi của mình về việc viện trợ máy bay phản lực, gọi chúng là đôi cánh cho tự do. Trong chuyến thăm của ông Zelensky tới London, chính phủ Anh đã thông báo rằng Vương quốc Anh sẽ mở rộng việc đào tạo lực lượng Ukraine, cụ thể là các phi công lái máy bay chiến đấu. Theo Anh, việc này sẽ giúp các phi công có thể lái các máy bay chiến đấu tinh vi theo tiêu chuẩn NATO trong tương lai. Trong cuộc họp báo chung với Chủ tịch Ủy ban châu Âu bà Ursula von der Leyen hôm 5 tháng 3, Thủ tướng Đức ông Olaf Scholz nói rằng chính phủ Trung Quốc đã hứa sẽ không cung cấp vũ khí cho Nga. Phát biểu trước phóng viên, ông Scholz nói, tất cả chúng tôi đều chia sẻ quan điểm rằng không nên viện trợ vũ khí cho Nga. Về phương diện này, chính phủ Trung Quốc đã cam kết rằng họ sẽ không cung cấp gì cả. Chúng tôi đã yêu cầu không gửi vũ khí cho Nga và hiện đang theo dõi tình hình này. Trước đó, trong cuộc phỏng vấn với CNN, ông Scholz đã cảnh báo rằng cung cấp vũ khí cho Nga sẽ mang lại hậu quả đối với Bắc Kinh. Vào tháng 2, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã tuyên bố rằng Trung Quốc đang xem xét viện trợ vũ khí và đạn dược cho Nga trong cuộc chiến với Ukraine. Người phát ngôn Lầu Năm Góc Patrick Reeder cũng cho biết quân đội Mỹ chưa có bằng chứng cho thấy Bắc Kinh viện trợ vũ khí cho Moscow, nhưng khẳng định rằng Trung Quốc đang xem xét lựa chọn này. Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ning nói rằng chính quyền Trung Quốc sẽ không tha thứ cho các mối đe dọa và áp lực của Mỹ được tạo ra dựa trên các cáo buộc hỗ trợ quân sự cho Moscow. Mới đây, trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình SVT, Ngoại trưởng Hungary ông Peter Szijjarto đã nói rằng những biện pháp mà châu Âu đang theo đuổi để giải quyết cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đều đang không hiệu quả và khẳng định rằng xung đột chỉ có thể kết thúc bằng lệnh ngừng bắn. Ngoại trưởng Szijjarto nói, mục tiêu đầu tiên là phải ngừng tàn sát lẫn nhau, có nghĩa là ta không cần gì khác ngoài việc hai bên phải ngừng bắn. Theo nhà ngoại giao, các lệnh trừng phạt của EU không thể ngăn chặn xung đột. Ông lưu ý, chúng ta đã đưa ra 10 gói trừng phạt, nhưng lệnh trừng phạt có khiến chúng ta đến gần hơn với việc chấm dứt xung đột hay không? Câu trả lời là không. Nó đã khiến Nga phải đầu hàng hay không? Câu trả lời cũng là không. Nhưng nó có tổn hại đến châu Âu hay không? Thì câu trả lời là có. Tôi nghĩ rằng các giải pháp mà chúng ta đang cố gắng theo đuổi ở châu Âu hiện nay chỉ đơn giản là không hiệu quả, bởi vì chúng ta đã quá cuốn theo tâm lý chiến tranh. Khi được hỏi tại sao Hungary không viện trợ vũ khí cho Kiev, ông Szijjarto cho biết, chúng tôi là quốc gia láng giềng với Ukraine và chúng tôi không muốn có thêm người chết. Đây là lý do tại sao chúng tôi đang nỗ lực ngăn chặn điều đó. Chúng tôi không viện trợ vũ khí, chúng tôi tiếp tục ủng hộ hòa bình. Trong khi đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cùng ngày cho biết
Ankara đang nỗ lực làm việc để đổi mới sáng kiến ngũ cốc mà nước này cùng Liên Hợp Quốc làm trung gian để nông sản của Ukraine được vận chuyển qua Biển Đen trong thời điểm xảy ra chiến sự. Thỏa thuận được gia hạn vào tháng 11 năm ngoái và sẽ hết hạn vào ngày 18 tháng 3 sắp tới. Năm ngoái, Nga đã từng đơn phương đình chỉ thỏa thuận vì cho rằng các điều kiện xuất khẩu của mình không được đáp ứng. Tại hội nghị các quốc gia kém phát triển lần thứ 5 của Liên Hợp Quốc diễn ra ở Qatar, Ngoại trưởng Cavusoglu chia sẻ rằng Thổ Nhĩ Kỳ đang cố gắng để hoạt động vận chuyển diễn ra thuận lợi và sáng kiến ngũ cốc sẽ được gia hạn thêm. Sau đó cùng ngày, phía Nga cho biết họ đồng ý gia hạn thỏa thuận nếu các lợi ích của nông sản Nga được quan tâm đến. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nói rằng nếu thỏa thuận này là công bằng, chúng tôi sẽ trở lại và thực hiện đầy đủ nghĩa vụ của mình. Nga cũng sẽ chống lại bất kỳ hành động khiêu khích hoặc âm mưu nào ở Biển Đen. Theo Reuters, hoạt động xuất khẩu nông sản của Nga không bị liệt vào lệnh trừng phạt của phương Tây. Tuy nhiên, Nga lại hạn chế phương thức thanh toán, chuỗi cung ứng và bảo hiểm. Điều này đã trở thành rào cản cho chính hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của họ. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết ông đã thảo luận việc gia hạn thỏa thuận với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres. Theo Trung tâm Điều phối chung ở Thổ Nhĩ Kỳ, cho đến nay tổng cộng đã có 23 triệu tấn ngũ cốc và nông sản đã được vận chuyển thông qua Biển Đen nhờ sáng kiến này. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Mới đây, theo tờ Global Times của Trung Quốc, thành viên của Ủy ban Toàn quốc lần thứ 14 của Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc, ông Yang Chanli đã cho biết rằng ông cùng với 14 cố vấn chính trị quốc gia khác đã đệ trình một đề xuất chung trong kỳ họp của Ủy ban, nhấn mạnh sự cần thiết trong việc xây dựng các nhà máy điện hạt nhân trong khu vực Trung Quốc nội địa. Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc xem an ninh năng lượng là một phần quan trọng trong quá trình hiện đại hóa hệ thống an ninh quốc gia, đề xuất thúc đẩy phát triển năng lượng hạt nhân một cách tích cực và thận trọng. Ông Yang cho biết, Trung Quốc đã thiết lập một nền tảng vững chắc để đạt được các mục tiêu lớn hơn và phát triển năng lượng hạt nhân với chất lượng cao hơn. Đề xuất cho biết, cần lập kế hoạch và xây dựng các dự án điện hạt nhân ở những khu vực không đủ công suất để đảm bảo cung cấp điện sạch cho các cơ sở, cũng như bắt đầu giảm cường độ phát thải carbon và chất ô nhiễm quá mức. Theo ông Yang, Trung Quốc đại lục hiện có 76 tổ máy điện hạt nhân đang được xây dựng với công suất lắp đặt là 81 triệu kW. Tuy nhiên, cả công suất lắp đặt máy phát điện hạt nhân và tỷ trọng điện hạt nhân vẫn còn nhỏ. Để đạt được mức trung hòa carbon cao nhất, công suất lắp đặt của điện hạt nhân cần ít nhất 150 triệu kW vào năm 2030 và 380 triệu vào năm 2050. Điều đó có nghĩa Trung Quốc cần phải duy trì cường độ phát triển hơn 10 tổ máy điện hạt nhân mỗi năm trong thập kỷ mới. Vừa qua, các binh sĩ Mỹ tham gia cuộc tập trận quân sự thường niên Rắn hổ mang vàng lần thứ 42 ở Thái đã có những trải nghiệm mới lạ khi học Muay Thái. Võ sĩ hàng đầu Thái Lan Sombat Banchamek là người chịu trách nhiệm dạy Muay Thái cho các binh sĩ Mỹ. Võ sĩ có biệt danh là Bukho, nghĩa là hoa sen trắng, chia sẻ với Reuters rằng đối với mỗi người lính Mỹ tham gia tập trận, họ đều muốn trao đổi và học hỏi văn hóa của chúng tôi, đặc biệt là Muay Thái, một môn nghệ thuật của quốc gia chúng tôi. Một lính Mỹ tham gia buổi tập tên Adam Cato nói, thật tuyệt vời khi được học một số kỹ năng mà chúng tôi có thể áp dụng vào công việc trong tương lai. Cuộc tập trận Rắn hổ mang lần thứ 42 diễn ra từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 10 tháng 3 với sự tham gia của 7.394 binh sĩ từ 30 quốc gia. Đây là một trong những cuộc tập trận quân sự đa quốc gia lớn nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương, lần đầu được tổ chức vào năm 1982. Thưa quý vị, xuất khẩu dầu của Nga sang Ấn Độ, quốc gia nhập khẩu dầu thô lớn thứ 3 thế giới sau Trung Quốc và Mỹ, đã tăng lên mức kỷ lục là 1,62 triệu thùng mỗi ngày trong tháng 2. Thông tin được hãng tin Yonhap trích dẫn dữ liệu của công ty phân tích năng lượng Vortesa. Theo báo cáo, xuất khẩu dầu của Nga sang Ấn Độ tăng 28% so với tháng trước và cao hơn tổng lượng dầu được giao từ Iraq và Ả Rập Xê Út, hai nhà cung cấp dầu của Ấn Độ trong nhiều thập kỷ. Cụ thể, trong tháng 2, nhập khẩu từ Ả Rập Xê Út là 687.000 thùng một ngày, giảm 16% so với tháng trước, trong khi lượng giao hàng từ Iraq tăng lên khoảng 939.900 thùng một ngày. Nga đã là nhà cung cấp dầu thô lớn nhất của Ấn Độ trong tháng thứ 5 liên tiếp, hiện chiếm khoảng 35% tổng lượng dầu nhập khẩu của Ấn Độ. Con số này tăng đáng kể so với năm 2021 là chưa đến 1%. New Delhi bắt đầu gia tăng mua dầu thô của Nga sau khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự ở Ukraine và bị phương Tây áp đặt hàng loạt các biện pháp trừng phạt, đặc biệt là đối với lĩnh vực năng lượng. Mất đi các khách hàng lâu năm ở châu Âu, Nga hướng đến châu Á, một thị trường tiềm năng để thay thế. Trong khi đó, dù chịu sức ép ngày càng gia tăng từ phương Tây, Ấn Độ vẫn tiếp tục mua dầu Nga. New Delhi nhấn mạnh vấn đề an ninh năng lượng là ưu tiên hàng đầu và họ có những lựa chọn riêng đối với các nhà cung cấp.
Ở Bangladesh, một đám cháy lớn mới đây đã san bằng một phần trại tị nạn của người Rohingya. Hiện ngọn lửa đã được kiểm soát và may mắn không có thương vong về người. Vụ việc xảy ra vào ngày 5 tháng 3 theo giờ địa phương, tại trại tị nạn số 11, nơi sinh sống của hơn 1 triệu người Rohingya ở Cox's Bazar, một quận biên giới của Bangladesh giáp với Myanmar. Video do Hiệp hội Trăng lưỡi liềm đỏ Bangladesh đăng tải cho thấy những cột khói bốc lên nghi ngút từ hiện trường. Một quan chức cảnh sát địa phương cho biết đám cháy đã thiêu rụi 3.000 nơi trú ẩn của người tị nạn và một trung tâm y tế. Hiện cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân hỏa hoạn đang được tiến hành. Năm 2017, hàng triệu người Rohingya đã trốn khỏi Myanmar sau cuộc đàn áp quy mô lớn do quân đội lãnh đạo. Hầu hết trong số đó chọn chạy tị nạn sang Bangladesh. Trong bài thánh lễ hôm Chủ nhật mùng 5 tháng 3 vừa qua, Đức Giáo hoàng Francis đã kêu gọi ngăn chặn vấn nạn buôn người, đặc biệt là ở Địa Trung Hải, sau khi thảm kịch chìm thuyền chở người di cư mới nhất khiến hàng chục người thiệt mạng ở miền Nam Italy. Trước hàng nghìn người tại quảng trường Thánh Peter của Vatican, Đức Giáo hoàng nói, tôi xin nhắc lại lời khẩn cầu của mình với mong muốn rằng sẽ không có một thảm kịch nào như vậy xảy ra nữa. Hãy ngăn chặn những kẻ buôn người, cầu nguyện cho những chuyến đi của hy vọng sẽ không bao giờ biến thành những chuyến đi tử thần, cầu cho vùng nước trong veo của Địa Trung Hải không còn nhuốm máu bởi những tai nạn thảm khốc. Rạng sáng ngày 26 tháng 2, một chiếc thuyền chở khoảng 150 người di cư khởi hành từ Thổ Nhĩ Kỳ bị đắm ở vùng biển động gần Staccato di Cotto, một khu nghỉ mát bên bờ biển phía đông, tỉnh Calabria, Italy. Thi thể của 70 người đã được tìm thấy. Tuần qua, cảnh sát đã bắt giữ 3 kẻ buôn người có liên quan đến vụ việc. Italy từ lâu đã trở thành một trong những điểm dừng chân chính trong chuyến hành trình đến châu Âu của những người di cư. Tuyến đường băng qua Địa Trung Hải này được đánh giá là nguy hiểm bậc nhất thế giới. Theo báo cáo của Tổ chức Di cư Quốc tế, kể từ năm 2014, hơn 20.300 người đã chết hoặc mất tích khi cố vượt Địa Trung Hải. Liên quan đến thảm kịch, 2 đoàn tàu xe lửa đâm nhau ở Hy Lạp, mới đây Thủ tướng nước này Kyriakos Mitsotakis đã lên tiếng xin lỗi công khai, mong được gia đình 57 người thiệt mạng trong vụ việc, cũng như những người dân đất nước tha thứ. Trong một bài đăng trên mạng xã hội vào cuối tuần qua, Thủ tướng Mitsotakis bày tỏ, trên cương vị là một cá nhân và là nhà lãnh đạo đất nước lâu năm, tôi nợ tất cả người dân, đặc biệt là thân quyến của các nạn nhân, một lời xin lỗi sâu sắc. Ông đồng thời cho biết, ở Hy Lạp năm 2023, việc 2 đoàn tàu đi ngược nhau mà không ai nhận ra là một chuyện không thể tưởng tượng được. Chúng ta không thể và không được che giấu rằng đây là một lỗi lầm của con người. Tối ngày 28 tháng 2, đoàn tàu chở 350 hành khách từ thủ đô Athens tới thành phố phía Bắc Thessaloniki đã đâm vào tàu chở hàng khi vừa ra khỏi đường hầm thuộc địa phận Larissa, miền trung đất nước. 57 người thiệt mạng sau cú đâm trực diện, hầu hết là sinh viên. Hệ thống đường sắt ở Hy Lạp từ lâu được cho là có nhiều vấn đề trong công tác quản lý. Theo một số nguồn tin, Hellenic Railway, công ty chịu trách nhiệm bảo trì đường sắt của Hy Lạp, đang nợ hàng tỷ euro. Thảm kịch vừa qua đã làm dấy lên làn sóng biểu tình trên khắp Hy Lạp, yêu cầu chính phủ phải chịu trách nhiệm. Trong đó một số cuộc đụng độ giữa cảnh sát và đám đông đã xảy ra ở một số thành phố như Athens, Arista hay Thessaloniki. Dịch vụ đường sắt Hy Lạp cũng đang bị trì trệ do công nhân đình công. Trong ngày 5 tháng 3, tại trạm xe lửa của thành phố Larissa, phía đông nam Hy Lạp, luật sư của trưởng nhà ga đã cho biết thân chủ của ông bị bắt tạm giam do những vấn đề liên quan đến thảm kịch xe lửa nghiêm trọng gần đây. Trưởng nhà ga bị tạm giam vào ngày 1 tháng 3, chỉ vài giờ sau khi đoàn tàu chở 350 người bị va chạm với một chuyến tàu chở hàng khác gần thành phố Larissa. Vụ tai nạn khiến ít nhất 57 người thiệt mạng và nhiều người bị thương. Hiện trường nhà ga được cho là có thể bị tuyên trọng tội với cáo buộc làm gián đoạn hoạt động vận chuyển và gây rủi ro cho sự sống. Cuối tuần qua, ông đã xuất hiện trước khi phiên thẩm vấn bắt đầu. Luật sư của trưởng ga là Stefanos Pazaridis nói rằng, như đã dự đoán, ông ấy đã bị tạm giam sau khi trải qua phiên thẩm vấn. Trưởng ga đã khai đúng sự thật, ông ấy thực sự suy sụp. Ông ấy đã nói chính xác những gì đã xảy ra mà không lo sợ điều đó sẽ khiến ông ấy bị kết tội. Lời khai có khiến ông bị tội hình sự hay không thì hãy đợi công lý trả lời, vị luật sư nói thêm. Tuần trước, luật sư Pazaridis cho biết thân chủ của ông sẽ nhận trách nhiệm về vụ tai nạn, nhưng vẫn còn nhiều yếu tố khác dẫn đến sự việc này. Các liên đoàn đường sắt ở Hy Lạp đã chỉ trích về sự xuống cấp của hệ thống đường ray. Đó cũng là nguyên nhân khiến cho cả hành khách và các nhân viên làm việc gặp nhiều nguy hiểm. Ở Venezuela, nhiều người dân hôm 5 tháng 3 đã đến thăm mộ của cố Tổng thống Hugo Chávez, đánh dấu 10 năm ngày mất của cựu nhà lãnh đạo này. Thông tin được phóng viên Reuters ghi nhận.
Mộ của cựu Tổng thống Chávez được đặt trong một doanh trại trên núi ở thủ đô Caracas của Venezuela, nơi ông từng sử dụng làm trụ sở chính trong cuộc đảo chính thất thành năm 1992. Tưởng niệm ngày mất của cố nhà lãnh đạo, người dân mang theo di ảnh và một số vật dụng khác xếp hàng chờ vào thăm mộ. Một người tên Fatima Futuret chia sẻ với truyền thông trong nước rằng, cựu Tổng thống Chávez luôn hy sinh, đặt mọi tâm tình vào người dân Venezuela. Trong số những người đến thăm còn có Tổng thống đương nhiệm của Bolivia, ông Luis Arce. Nhà lãnh đạo nói, cựu Tổng thống Venezuela đã dành sự ủng hộ mạnh mẽ cho người dân Bolivia. Ông Hugo Chávez qua đời năm 2013 vì ung thư. Ông lãnh đạo Venezuela trong 14 năm, để lại nhiều dấu ấn như cải cách hiến pháp và tạo lập trường đối đầu cứng rắn với Mỹ. Mới đây, giải vô địch đua ngựa ở Libya đã trở lại sau 13 năm gián đoạn. Câu lạc bộ quần ngựa thủ đô Tripoli, đơn vị tổ chức cuộc thi, hy vọng sẽ nhận được sự quan tâm của cộng đồng quốc tế, qua đó giúp môn thể thao nổi tiếng này của Libya trở lại thời huy hoàng như trước đây. Giải vô địch đua ngựa được tổ chức ở thủ đô Tripoli của Libya trong ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 3, chứng kiến những màn tranh tài gay cấn giữa 200 vận động viên địa phương và một đến từ Tunisia ở nhiều độ tuổi. Cuộc thi lần cuối diễn ra vào năm 2009, trước khi cuộc nội chiến nổ ra ở Libya và câu lạc bộ quần ngựa thủ đô Tripoli trở thành điểm nóng, thường xuyên xảy ra các vụ đụng độ bạo lực. Khi tình trạng bất ổn giảm bớt, ban quản lý câu lạc bộ hy vọng môn đua ngựa Libya sẽ nhận được sự chú ý trở lại của cộng đồng quốc tế. Ông Al-Senussi Aweb, người đứng đầu ban tổ chức giải vô địch đua ngựa, chia sẻ, thông qua cuộc thi, chúng tôi muốn gửi thông điệp đến thế giới rằng Libya an toàn và niềm đam mê với môn cưỡi ngựa vẫn tồn tại ở đây. Trong khi đó, ở thủ đô Mexico City, các hướng đạo sinh đã sử dụng hàng triệu chiếc lon thiếc để tạo thành một bông hoa bách hợp khổng lồ tại quảng trường Zócalo nổi tiếng, với mục đích là nâng cao ý thức tái chế rác thải trong cộng đồng. Hướng đạo sinh từ khắp Mexico đã mang theo lon thiếc tập trung về thủ đô trong ngày mùng 5 tháng 3, nhân dịp kỷ niệm 96 năm ngày thành lập Hội Hướng đạo Mexico. Sau khi hoàn thành bông hoa bách hợp dài hơn 90 mét, những bạn trẻ tham gia sự kiện đã cùng chạy ùa vào, làm đổ những chiếc lon và đem chúng đi tái chế. Người đứng đầu Hội Hướng đạo Mexico, ông Pedro Diaz Maya cho biết số tiền quyên góp được thông qua hoạt động này sẽ được dùng để hỗ trợ các trại trẻ mồ côi trong nước và những nạn nhân của thảm kịch động đất ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ. Cuối tuần qua, bầu trời đêm Mexico đã bừng sáng với những màn bắn pháo hoa đầy màu sắc và rực rỡ. Hoạt động là một phần trong lễ hội pháo hoa thường niên được tổ chức trong vòng một tuần ở Tultepec, một đô thị gần thủ đô Mexico City, để tôn vinh vị thánh bảo trợ của nơi này, San Juan de Dios. Theo truyền thuyết thì đây chính là người đã cứu các bệnh nhân ra khỏi một bệnh viện gặp hỏa hoạn. Và những hình ảnh đặc sắc về sự kiện này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.